Mấy cái thằng này mình tới nó có biết là nó Dude, that's a dick. That's crazy. He's doing stuff. Okay. Bro, phần nào Má mày nói sao đứng xa mày ra hàng khúc luôn. So this is the clip where there's a Chinese guy who pretends to be a woman and then he's Để lít vô. Bữa giờ là đang rất là hot. Một anh trai giả gái, mà giả làm sao thì tự nhiên làm gáy động lên những anh trai khác, tự nhiên đi lừa tình gạ tình cái anh trai khác thì rất là khó hiểu. cái này ở bên Trung Quốc. Đúng rồi, nè bên Trung Quốc này anh không biết đâu nữa. Mà cái thằng này là nó ý là thường nó quay phim hay là nó tự nó quay người ta có biết không? Tự nhiên nó lên news, anh thấy trên news xong rồi cái không biết gì luôn, cái tự nhiên lít đường link vô lên kiếm link liền. Lần đầu tiên thấy giang hồ đồn kêu có link hay lắm là phải đi kiếm link liền. Mà link này hơi bị khó kiếm. Mấy cái này sensor lắm, nhạy cảm mà, kiểu Trung Quốc mà. Disclosure, very sensitive video. Khó lắm mới kiếm được cái link này, lít rồi phải cắt quảng cáo hơi bị ghê luôn. Press play. Mà mình vô cái này là mình còn phải vượt qua những cái cám dỗ khác nữa để mới vô được tới cái link này. Đó. Oh the hell. So this guy's like getting ready Đúng to rồi. be in a 100% luôn. Like is she a prostitute? Nó không phải là prostitute luôn, anh chả biết nó là làm gì nữa, nhưng mà nó cứ trang điểm giống mấy con mẹ đứng đường dạt ở ngoài á. Nhưng mà nó là con trai, nhìn vô là biết con trai liền, nguyên trái khế luôn, nguyên cục bự chà bá lửa luôn. Mấy cái thằng này mình tới nó có biết là nó Dude, that's a dick. Nó biết luôn. So he's pulling down his pants, basically telling her to do something. Nhưng mà anh nghe nói là con này nó quay lén. Thằng này nó quay lén. Cái thằng mà nó tới chính xác, khách tới quay lén hả? Không phải cái thằng này nè, nó cái nhân vật chính trong cái phim này là cái thằng này nó giả gái đó, nó đã quay hết, cái này không biết chính xác hay không nhưng mà quay hết gần cả mấy trăm người rồi. Nó tung lên một cái bộ compilation luôn, nguyên một cái bộ full luôn, combo luôn. Mà cái điều đặc biệt đó là toàn là những người đàn ông, có nghĩa là những người rất là bình thường, cũng kiểu giống như là người ta, em nhìn người ta không phải là thuộc cái thế giới thứ ba, đúng không? Như là uni students or like uni student, trai trẻ các thứ các kiểu luôn, có nghĩa là em nhìn người ta em cứ tưởng tượng là người ta sẽ có người yêu là bình thường các thứ kiểu everyday people. Chính xác, everyday people, rất bình thường, có nghĩa là so he's cleaning stuff up. Đúng rồi, clean stuff. So now she starts okay. That's crazy. Wait. Tô qua đi. Go past a bit more. What's this case? So we're just gonna scrub through and see what is happening in this. Nói chung cái này là we don't show this stuff, but clip này nó horrifying. Yeah man, sick. Mà nhìn nghĩ tại sao mà nó cái ông này, ý là ông này ông plan, he likes doing this. Cái ông này giả gái, đúng rồi, chính xác. doing this. Thanh niên này là like doing this, mà giống như tại vì cái cách mà thanh niên làm á, là giống như thanh niên có lên kế hoạch, mà không biết là thanh niên đang cố gắng là để chứng tỏ một cái điều gì đó thì mình không biết. Nhưng mà sau khi cái vụ này nó lan tỏa ra, mọi người ta biết thì có nhiều người ta lên, người ta phân tích, nó kêu là cái này là hành vi tâm lý. Người ta mới raise cái question là tại sao những cái thanh niên này lại một cái người mà em literally em nhìn nó là trai, nó không phải gái, nó chỉ giống như nó wear make up thôi. Đúng không? Rồi nó chụp cái khẩu trang lên, nó mặc cái váy vô, là nó quất, nó bang. Giống như là psychological abuse, right? Giống như người ta không nghĩ là những cái người bình thường, không phải mình không sai từ bình thường này hơi nhạy cảm, nhưng mà những cái người trai chán rất là bình thường thì thường là ta sẽ có bồ, người ta có girlfriend, mà girlfriend ta hot hay là như thế nào đó, hoặc là at least là girlfriend, right? Mà cái này không phải là một người, cái này là biết bao nhiêu người luôn, và những người quay trong cái clip, bị thu cái clip này là toàn là dude. Có qua khúc này nha. Rồi ok. What is it happening? Oh, he's okay. Đúng. Yeah. He's doing stuff. Okay. Bro, okay. Lại cắm vô đó, quay vậy nè. Kinh khủng. Bro, what the hell? Okay. All right. Pass a little bit more. Okay, so he's having sex with this woman in a thông cống. But this is a man. He knows this is a man. That's the problem. Giống như cái đó là cái vấn đề. Dude. This is weird. Okay. It's sick, man. This is like a homemade corn video.
Yeah, 100%. Có thể là có một số những cái giống như cái luồng giống như là tin đồn thôi, ta nghĩ là có thể là thanh niên này biết cái cách gọi là thao túng tâm lý. Nó xài một cái cụm từ kêu thao túng tâm lý. So he knows how to psychologically manipulate these people, and he's basically kind of welcoming them to. Đúng rồi, bây giờ mình đang coi cái đoạn clip là after sex nha, là sau đó là tâm sự nói chuyện thì thanh niên này nhìn rất có vẻ là nữ tính, đúng không? Rất là ân cần, kiểu giống như là nói chuyện. Giống như là counseling afterwards. Giống như là, đúng rồi, chính xác. Okay, so the guy and the fake woman are talking to each other after they've had sex. Có mặc quần vô đi anh trai, má gớm quá. Dude. And he's going again. Okay. Stop this, bro. Move forwards. I just want to see what they're talking. So they're just talking. God damn. Có những người ta đem cá tới người ta tặng luôn. Người ta con cá real fish, bro. Real fish. Yeah. Why? Giống như kiểu just a present. Just a present. Yeah, it's just like a tips. Yeah. Người thì đem trà sữa tới uống rồi. Like người ta giống như người ta muốn tới, người ta tâm sự giống như là bởi vậy người ta mới kêu là nó có một cái luồng thông tin là kêu thanh niên này có thể thao túng tâm lý người ta. Thao túng tâm lý ở đây có thể là người ta biết được cái secret gì đó, một cái như có những người ta đang gặp những cái vậy đó phải không? Kiểu là người ta bị struggle trong cái cuộc sống chẳng hạn gì, mà ta không có tâm sự với ai, tự nhiên thanh niên này là tâm sự được. Nhưng mà thao túng sao mà tới cái nỗi mà phải để đấu kiếm luôn thì mình không hiểu được. Dạ, Nhân nghĩ là mấy cái khách này là có thể người ta lonely, hoặc là người ta giống như là không có một người để kêu bằng là chia sẻ tâm lý. Anh không hiểu luôn, tâm lý này vượt xa sức tưởng tượng rồi. Tại vì em nghĩ một người mà người ta nhận ra cái người đó là đồng tính đi, thì cái người ta phải là đồng tính luôn, hay là như thế nào đó, nói chung là người ta chấp nhận cái chuyện đó. Yeah. Để mà người ta tiến tới, đúng không? Còn cái này là những người, cái clip này người ta coi, và những người ta coi được những cái clip này á, những cái người tới là những người khách á, là những người rất là gọi là single, không phải là người ta là không phải là heterosexual, and they're not gay. They're not gay, yes. They're not gay, but they're going to this guy. They're straight, đúng rồi. He's making them comfortable enough to have homosexual sex. Exactly. Okay. Right. Đó, bởi vậy cũng có một số cái luồng thông tin là người ta kêu là do thế giới hiện tại giờ nó chill quá, relax quá, không cần phải làm gì hết, đâm ra là con người riết người ta bị giống như cái trying to find new things and you know. Do you think it's because people are just very lonely and sad and they don't have somebody? Anh nghĩ vậy, có thể cái society hiện tại bây giờ nó khiến con người ta cảm giác giống như là ta bị thiếu cái gì đó, mà cái thanh niên này deliver được cái đó, do đâm ra là nó vượt qua cái rào cản của là thể xác. Nếu mà thí dụ mình, if we were to think about this as a business, thí dụ we're this person, imagine we're cái ông này nè, thực ra mình đang muốn tạo ra một cái dịch vụ, là muốn kinh doanh gì cái đó, right? If you're gonna start a business, how would you even know? Like if I were to start, I wouldn't think there's a bunch of like heterosexual people who would want to have gay sex with me, even though I am, you know what I mean? Like, how do you find those customers? Đúng rồi. Làm sao kiếm khách? Ví dụ em là làm gái giả trai. Đúng rồi. Right? It would be such a weird thing. Khó lắm man. Như là cái này giống như là một cái hiện tượng, một cái hiện tượng mà người ta chưa có người nào người ta có một cái lời giải thích được hết. Tại thường đa số là mình là bị attracted bởi gì? Lady beauty, đúng không? Tới vô nó wow là sexy này kia thứ kiểu. Thì người ta mới tới, người ta tìm tới những cái dịch vụ đó chẳng hạn, hay là có nhu cầu để giải quyết tâm lý chẳng hạn vậy. Nghĩa là cái woman comfortability, thí dụ đàn ông hiểu đàn ông. Đúng rồi. Right? Một phần là cái đó, rồi sau một phần nữa là má mày nói sao đứng xa mày ra ăn khúc luôn. Bro, you understand me. Just don't turn me around. Nó thấy là bớt body contact liền, thấy căng liền. You know what I mean? Life is stressful and tough. You get me. Má đụng cái đừng có quay cái hướng này. Just don't turn me around. Chết rồi, ngại quá man. Okay, well look, cái đó là câu chuyện dễ hiểu. Đúng rồi, có thể là cái phần đó. Yeah, man. Well, you guys don't stay lonely. This news you'll see around a bunch of things happening in China. Do you remember where in China? No, man, not particular. Not particular. Okay. Well, there's a nhưng mà nó over the news. It's all over the news, yes. Awesome. All right, guys. Thank you for watching. Catch you up next time. Peace. Bye.